Buổi sáng hôm ấy, chợ cá nhỏ trên đảo Thổ Chu vẫn họp như mọi ngày. Những chiếc ghe đánh bắt xa bờ đã trở về từ khuya, đồi mồi được cân bán cho thương lái từ Hà Tiên. Và không một ai trên hòn đảo cực Tây Nam của Tổ quốc biết rằng chỉ trong vài tuần nữa, họ sẽ bị xóa sổ gần như hoàn toàn khỏi mảnh đất này. Không phải một vài cá nhân, mà là gần như toàn bộ dân số của một hòn đảo biến mất không để lại một dấu vết. Chỉ 10 ngày sau khi tiếng súng trên khắp Việt Nam vừa ngưng hẳn, một cuộc chiến khác đã bắt đầu, ngay trên chính hòn đảo mà loạt chương trình này đang theo dõi từ kỳ phát sóng đầu tiên. Xin chào quý vị và các bạn, chào mừng đến với chương trình Á Lục Ký. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một trong những chương đau đớn và ít được kể nhất trong quan hệ Việt Nam và Campuchia. Giai đoạn từ cuộc thảm sát trên quần đảo Thổ Chu năm 1975 cho đến Hiệp định Vùng nước lịch sử được ký năm 1982. Đây là một chương đau của lịch sử hai dân tộc láng giềng. Á Lục Ký kể lại không phải để khơi lại hận thù, mà để những con người đã mất không bị lãng quên, và để hiểu vì sao một vết thương tưởng như đã khép lại về mặt pháp lý vẫn còn âm ỉ trong ký ức đến tận hôm nay. Ở những kỳ phát sóng trước, chúng ta đã đi qua một hành trình dài. Mạc Cửu khai phá Hà Tiên dưới sự bảo trợ của triều đình Khmer, rồi thần phục chúa Nguyễn, xác lập chủ quyền Việt Nam trên Phú Quốc từ rất lâu trước khi người Pháp đặt chân đến. Chúng ta cũng đã đọc một bức thư tưởng như là bằng chứng chủ quyền Khmer, nhưng hóa ra lại là bằng chứng của sự mất kiểm soát. Chúng ta đã tìm hiểu về đường Brevia năm 1939, một đường kẻ hành chính mập mờ có chủ đích của chính quyền thực dân Pháp. Và ở kỳ phát sóng gần nhất, chúng ta đã chứng kiến một nghịch lý lớn khi chính Sihanouk, biểu tượng dân tộc chủ nghĩa Khmer, lại là người chủ động từ bỏ yêu sách với Cottrell để đổi lấy an ninh biên giới. Nhưng Sihanouk không phải là tiếng nói cuối cùng của chủ nghĩa dân tộc Khmer. Chỉ vài năm sau khi ông từ bỏ, một chế độ khác lên nắm quyền. Một chế độ sẽ đòi lại không chỉ Cottrell mà cả một vùng đất rộng lớn hơn nhiều, và sẽ đòi bằng máu. Tháng 4 năm 1975, hai chế độ cũ ở Đông Dương gần như sụp đổ cùng lúc. Ngày 17 tháng 4, Khmer Đỏ tiến vào Phnom Penh. 13 ngày sau, ngày 30 tháng 4, Sài Gòn thất thủ. Một khoảng trống quyền lực chưa từng có xuất hiện trên toàn cõi Đông Dương. Và chính khoảng trống đó đã trở thành điều kiện cho những gì sắp xảy ra. Chỉ vài ngày sau khi Sài Gòn thất thủ, lực lượng Khmer Đỏ đã mở cuộc tấn công đầu tiên. Hầu hết các nguồn nghiên cứu phương Tây ghi nhận cuộc đột kích vào đảo Phú Quốc diễn ra vào đầu tháng 5, trong khi một số tư liệu trong nước ghi ngày 3 tháng 5. Dù chính xác ngày nào, kết quả đều giống nhau. Lực lượng vũ trang Việt Nam tại chỗ đã nhanh chóng đẩy lùi cuộc đổ bộ, giữ vững đảo. Nhưng chỉ một tuần sau, ngày 10 tháng 5, Khmer Đỏ quay lại với một mục tiêu khác, quần đảo Thổ Chu, nằm cách Rạch Giá gần 200 km. Lúc này, hải quân của chế độ cũ đã rút chạy, còn lực lượng cách mạng Việt Nam thì chưa kịp ra tiếp quản. Lợi dụng đúng khoảng trống đó, quân Khmer Đỏ đổ bộ mà không tốn một viên đạn. Chúng không ra tay ngay. Ban đầu, lính Khmer Đỏ quấn khăn rằn, mang súng AK, tự xưng là đàn em của quân giải phóng, nói rằng họ đến để giữ đảo dùm, đề phòng đế quốc Mỹ quay lại. Chúng hứa tổ chức làm ăn tập thể, phát gạo cho từng hộ dân để lấy lòng tin. Người dân Thổ Chu vốn sống bằng nghề làm rẫy, đánh bắt hải sản và nuôi đồi mồi. Không có lý do gì để nghi ngờ những người nói cùng một thứ tiếng địa phương, mặc trang phục giống bộ đội. Bộ mặt thật chỉ lộ ra khi Khmer Đỏ bắt đầu ép toàn bộ người dân trên đảo lao động khổ sai, đào hàng trăm mét hầm hào chiến đấu dọc bờ biển. Và khi hầm hào hoàn tất, tối ngày 23 tháng 5, chúng trở mặt. Súng chĩa thẳng vào dân, toàn bộ người dân trên đảo bị lùa xuống bãi biển, nơi hai chiếc tàu cá cỡ 100 tấn mà Khmer Đỏ vừa cướp được trên vịnh Thái Lan đang chờ sẵn. Một điều đáng chú ý mà tư liệu ghi lại là phản ứng của người dân không hoàn toàn cam chịu. Có nhân chứng kể rằng một người phụ nữ trong số họ đã đứng lên phản kháng ngay tại bãi cát, nói thà chết chứ không lên tàu sang Campuchia, để xoa dịu đám đông đang hoảng loạn. Chỉ huy Khmer Đỏ buộc phải nói dối rằng nhân dân là cha mẹ, sẽ không bao giờ bị giết, và chỉ đưa mọi người qua Campuchia tạm lánh. Trong số hàng trăm người bị lùa lên tàu đêm đó, có một gia đình may mắn sống sót. Theo lời kể lại với báo chí sau này, một người đàn ông tên Nguyễn Văn Sĩ cùng vợ và 3 con nhỏ
đã xin buộc dây kéo chiếc ghe nhỏ của gia đình theo sau con tàu lớn với lý do để tiện làm ăn. Một người tài công Việt Nam bị Khmer Đỏ ép lái tàu đã bí mật mách nước cho họ giữ yên lặng và chuẩn bị sẵn dầu máy. Rạng sáng ngày 24 tháng 5, giữa biển khơi tối đen như mực, một tiếng phật mạnh. Sợi dây kéo đứt phăng. Chiếc tàu lớn của Khmer Đỏ cứ thế lao đi trong bóng tối, không hề hay biết. Gia đình ông Sĩ lập tức nổ máy, chạy thẳng về Hòn Mấu. Họ thoát nạn. Họ là một trong số rất ít những người trở về từ chuyến đi định mệnh đó. Còn hơn 500 người khác trên 2 chiếc tàu lớn. Trong nhiều năm sau đó, không một ai biết chuyện gì đã xảy ra với họ. Con số hơn 500 này không đến từ một cuộc kiểm đếm xác người. Nó đến từ việc đối chiếu danh sách nhân khẩu của hòn đảo trước cái đêm định mệnh với số người biến mất sau đó trong nhiều năm. Khoảng trống thông tin này từng khiến một số người hoài nghi về quy mô thực sự của những gì đã xảy ra. Nhưng về sau, hai nguồn độc lập đã khớp với nhau. Hồ sơ nhân khẩu từ phía Việt Nam và lời khai có tuyên thệ của chính những người từng ở phía bên kia tại một tòa án quốc tế được thành lập nhiều năm sau đó để xét xử tội ác của Khmer Đỏ. Khi hồ sơ của nạn nhân và lời khai của thủ phạm chỉ về cùng một con số đó không còn là ước đoán nữa. Ngay tại đây, chúng ta phải tạm dừng câu chuyện của những người dân Thổ Chu. Bởi vì cùng lúc đó, cách đó không xa, một sự kiện khác đang diễn ra, một sự kiện sẽ khiến cả thế giới dõi theo. Ngày 12 tháng 5, chỉ 2 ngày sau khi chiếm Thổ Chu, Hải quân Khmer Đỏ bắt giữ tàu chở hàng Mayaguez của Mỹ khi con tàu đi ngang qua vùng biển gần đảo Pulawai. Tổng thống Mỹ Gerald Ford gọi đây là hành vi cướp biển và ra lệnh đáp trả quân sự ngay lập tức. Ngày 15 tháng 5, không quân Mỹ oanh tạc. Thủy quân lục chiến đổ bộ xuống đảo Khô Tang để giải cứu thủy thủ đoàn. Cuộc giao tranh cùng một tai nạn trực thăng trong quá trình chuẩn bị chiến dịch khiến tổng cộng 41 quân nhân Mỹ tử trận, dù trớ trêu thay 39 thủy thủ mà họ tìm cách giải cứu đã được Khmer Đỏ chủ động thả lên một tàu đánh cá khác trước đó. Hãy dừng lại ở một sự trùng hợp mà lịch sử hiếm khi sắp đặt gọn gàng đến thế. Cùng một tuần lễ của tháng 5 năm ấy, cùng một lực lượng gây hấn, sư đoàn 164 của Hải quân Khmer Đỏ và cùng một hòn đảo, Cô Tang. Ở một phía của hòn đảo, 41 quân nhân Mỹ ngã xuống trong một chiến dịch giải cứu con tin. Tên của họ được trang trọng khắc lên bức tường tưởng niệm ở Washington, được nghiên cứu trong các học viện quân sự suốt nửa thế kỷ sau đó. Ở phía bên kia, hơn 500 thường dân Việt Nam bị lùa tới chính hòn đảo đó, chôn vùi lặng lẽ dưới lớp cát. Và trong nhiều thập kỷ, không có lấy một dòng tin trên báo chí thế giới, cùng một kẻ gây ra, cùng một mảnh đất. Một bên là sinh mạng của một siêu cường được tạc vào đá hoa cương. Một bên là sinh mạng của những người dân chài bé nhỏ, chìm vào sự tĩnh lặng của đại dương. Vậy điều gì quyết định một cái chết được cả thế giới ghi nhớ, còn một cái chết khác thì bị lãng quên? Câu trả lời có lẽ không nằm ở mức độ đau đớn. Nó nằm ở việc ai đang nhìn, và họ nhìn vì lợi ích của ai. Với nước Mỹ giữa cao trào chiến tranh lạnh, một con tàu Mỹ bị bắt giữ là vấn đề thể diện siêu cường chỉ vài ngày sau thất bại tại Việt Nam. Còn với một đất nước Việt Nam vừa bước ra khỏi 30 năm chiến tranh, đang phải lo toan hàng triệu vấn đề tái thiết, tin tức từ một hòn đảo xa xôi khó lòng cạnh tranh được sự chú ý. Và có một lý do khác nữa, tế nhị hơn, tài liệu nghiên cứu ghi nhận rằng ở thời điểm đó, Hà Nội cũng không muốn công khai rầm rộ sự việc vì vẫn còn hy vọng giữ gìn hình ảnh đoàn kết giữa các nước xã hội chủ nghĩa láng giềng và giải quyết êm thấm qua kênh ngoại giao nội bộ. Nhưng câu hỏi lớn hơn vẫn còn treo lơ lửng. Tại sao một chế độ vừa giành được chính quyền chưa đầy 1 tháng lại vội vã gây hấn với cả hai quốc gia cùng một lúc? Đây không phải là một tai nạn hay một sự cố hiểu lầm ở biên giới. Theo các nhà nghiên cứu như Ben Kiernan, tác giả công trình nổi tiếng về chế độ Pol Pot, cuộc tấn công vào Phú Quốc và Thổ Chu bắt nguồn từ một nỗi ám ảnh mang tính hệ tư tưởng. Giới lãnh đạo Đảng Cộng sản Campuchia thời kỳ đó nuôi dưỡng khát vọng đòi lại vùng đất mà họ gọi là Campuchia Krom, tức đồng bằng sông Cửu Long ngày nay, đồng thời mang nỗi sợ hãi rằng Việt Nam đang tìm cách nuốt chửng Campuchia.
Hồ sơ của Tòa án Quốc tế xét xử tội ác Khmer Đỏ sau này cho thấy quyết định tấn công các đảo trên vịnh Thái Lan không phải là hành động tự phát của chỉ huy địa phương, mà xuất phát từ chỉ đạo của Trung ương. Ở những kỳ phát sóng trước, chúng ta đã gặp đường Brevier, một đường kẻ mà toàn quyền Pháp Jules Brevier vạch ra năm 1939 và đã nói rõ trong thư rằng nó chỉ để phân chia việc quản lý hành chính, còn vấn đề chủ quyền thì được bảo lưu hoàn toàn. Điều đáng nói là chính người Campuchia hiểu rõ điều này nhất lại là Sarinchak, nhà nghiên cứu biên giới từng phục vụ Sihanouk mà chúng ta đã nhắc tới ở kỳ phát sóng trước. Trong cuốn sách xuất bản năm 1966, ông thừa nhận thẳng rằng bức thư Brevier không giải quyết vấn đề chủ quyền các đảo. Vậy mà chưa đầy 10 năm sau, chế độ mà chính Sarinchak sẽ phục vụ lại sẵn sàng gây chiến để biến đúng cái đường kẻ đó thành một biên giới biển bất khả thương lượng. Tại một hội nghị đàm phán ở Phnom Penh năm 1976, khi phía Việt Nam đề xuất áp dụng nguyên tắc đường trung tuyến theo luật quốc tế, phía Khmer Đỏ đã cáo buộc Việt Nam có dã tâm bành trướng và đình chỉ đàm phán vô thời hạn. Đây là một trong những bi kịch câm lặng nhất của giai đoạn này. Một phần máu đã đổ không phải vì một tranh chấp có thật, mà vì một cách đọc sai mà chính học giả giỏi nhất của bên đưa ra yêu sách đã bác bỏ từ trước. Trớ trêu hơn nữa, chính Sarinchak sau đó lại trở thành Bộ trưởng Ngoại giao của chế độ Khmer Đỏ, phục vụ cho đúng cái lập luận mà nghiên cứu của chính ông từng bác bỏ. Một cuộc chiến dựa trên một cách đọc sai như vậy sẽ đi về đâu? Để đáp trả, đầu tháng 6 năm 1975, quân đội Việt Nam mở một cuộc tấn công vào đảo Pulawai, một hòn đảo thuộc chủ quyền Campuchia, nhằm triệt tiêu bàn đạp tấn công của Khmer Đỏ. Nhưng chỉ 2 tháng sau, tháng 8 năm đó, Việt Nam đã tự nguyện rút quân và trao trả đảo này lại cho Campuchia, như một cử chỉ thiện chí ngoại giao. Đây là một chi tiết ít được nhắc tới. Nhưng quan trọng, ngay từ giai đoạn đầu, phản ứng của Việt Nam không phải là chiếm giữ lâu dài, mà là răn đe rồi rút lui. Thiện chí đó, tiếc thay, không ngăn được sự leo thang. Trong 3 năm tiếp theo, Khmer Đỏ liên tục pháo kích và xâm nhập sâu vào lãnh thổ Nam Bộ Việt Nam. Đỉnh điểm là một vụ thảm sát dân thường tại An Giang vào tháng 4 năm 1978, cướp đi sinh mạng của hơn 3.000 người. Một câu chuyện chúng ta sẽ dành riêng cho một kỳ phát sóng khác. Để biện minh cho hành động của mình trước áp lực quốc tế ngày càng tăng, tháng 9 năm đó, Bộ Ngoại giao Khmer Đỏ công bố một văn kiện mang tên Sách Đen, tố cáo ngược lại rằng chính Việt Nam mới là bên xâm lược, có âm mưu sáp nhập Campuchia vào một liên bang Đông Dương. Đây là một minh chứng rõ ràng cho mức độ leo thang của cuộc chiến tuyên truyền, diễn ra song song với cuộc chiến trên thực địa. Cuối cùng, ngày 25 tháng 12 năm 1978, quân đội Việt Nam cùng lực lượng cách mạng Campuchia phát động chiến dịch phản công quy mô lớn. Ngày 7 tháng 1 năm 1979, Phnom Penh được giải phóng, chế độ diệt chủng Khmer Đỏ sụp đổ, buộc phải rút vào hoạt động du kích ở biên giới Thái Lan. Nước Cộng hòa Nhân dân Campuchia được thành lập, và cũng chính vào những ngày đầu năm 1979 đó, khi lực lượng tiến vào đảo Cô Tang, nơi những người dân thổ Chu từng bị đưa tới gần 4 năm trước, câu hỏi bị treo lại từ đầu chương trình mới có lời giải đáp. Dấu tích của một trại lao động khổ sai và những hố chôn tập thể được phát hiện. Trong số hàng trăm con người ấy, lịch sử chỉ kịp giữ lại vài cái tên. Một trong số đó nằm trong túi áo của một người mẹ, khi phần còn lại của bà được tìm thấy trên đảo Cô Tang, một tấm thẻ căn cước. Tên: Nguyễn Thị Tựa, 29 tuổi, nơi cư trú Thổ Chu do chính quyền Sài Gòn cũ cấp ngày 20 tháng 2 năm 1968, tức là 7 năm trước khi chính quyền đó không còn tồn tại. Một tấm giấy tùy thân của một chế độ đã sụp đổ, lại trở thành di vật duy nhất chứng minh sự tồn tại của một người con Việt Nam bị vùi lấp trên một hòn đảo xa lạ. Không có bản đồ nào, không có đường Brevier nào, không có điều khoản hiệp định nào nói cho chúng ta biết bà là ai. Chỉ có tấm thẻ đó. Và đôi khi, để hiểu cái giá thật của một tranh chấp lãnh thổ, chúng ta không cần nhìn vào bản đồ, chỉ cần nhìn vào một cái tên. 4 năm sau ngày, những người dân Thổ Chu bị lùa lên tàu. Cuộc chiến tranh mà học thuyết phục hồi lãnh thổ cực đoan gây ra đã kết thúc bằng sự sụp đổ hoàn toàn của chính chế độ theo đuổi nó. Một chương mới, lặng lẽ và ít kịch tính hơn nhiều, sắp bắt đầu.
Ngày 7 tháng 7 năm 1982, tại thành phố Hồ Chí Minh, hai vị Bộ trưởng Ngoại giao đặt bút ký một văn kiện mang tên Hiệp định về vùng nước lịch sử. Phía Việt Nam là Nguyễn Cơ Thạch, phía Cộng hòa Nhân dân Campuchia là một nhà ngoại giao trẻ tên Hun Sen. Nội dung hiệp định giải quyết hai vấn đề cùng lúc bằng hai cách khác nhau. Với các hòn đảo, hai bên thống nhất lấy đường Brevi mà chúng ta đã nhắc tới làm ranh giới phân định. Đảo nào phía bắc đường này thuộc Campuchia, đảo nào phía nam thuộc Việt Nam. Qua đó giải quyết dứt điểm vấn đề chủ quyền Phú Quốc và Thổ Chu. Nhưng với vùng nước, tức mặt biển và thềm lục địa, hiệp định không phân định ngay, mà gộp toàn bộ khu vực biển giữa bờ biển Kiên Giang, Phú Quốc, Thổ Chu của Việt Nam và bờ biển Kampot, đảo Pulawai của Campuchia, thành một vùng nước lịch sử chung, áp dụng quy chế nội thủy, nghĩa là hai nước cùng tuần tra, cùng kiểm soát. Ngư dân hai bên tiếp tục đánh bắt theo tập quán. Còn việc khai thác tài nguyên dưới đáy biển phải có sự đồng thuận của cả hai. Việc phân định biên giới biển chính thức được để ngỏ cho một cuộc đàm phán khác và một thời điểm thích hợp trong tương lai. Nếu đặt hai chính quyền cạnh nhau, có một quy luật mà nhà nghiên cứu Ramses Amer, chuyên gia về quản lý xung đột biên giới của Việt Nam tại Đại học Uppsala, đã chỉ ra chế độ đòi hỏi nhiều lãnh thổ nhất và đòi bằng bạo lực tuyệt đối là chế độ Khmer Đỏ. 4 năm sau, nhà nước của họ bị xóa khỏi bản đồ chính trị khu vực. Chính quyền kế nhiệm chọn con đường ngược lại, gác tranh chấp khó nhất sang một bên, chỉ giải quyết phần giải quyết được và ký một thỏa thuận. Theo phân tích của Amar, đây không phải là một sự nhượng bộ yếu đuối mà là một mô hình quản lý xung đột, đóng băng phần chưa ngã ngũ để tháo ngòi nổ ngay lập tức. Văn kiện ra đời từ lựa chọn đó. Đến hôm nay, sau hơn 40 năm, vẫn còn hiệu lực. Amar cũng lưu ý rằng đây là hiệp định phân định biển đầu tiên mà Việt Nam từng ký, một khuôn mẫu mà sau này Việt Nam vận dụng khi hợp tác khai thác chung với Malaysia năm 1992 và đàm phán phân định biển với Thái Lan năm 1997. Một góc nhìn khác, từ chuyên gia luật biển Nguyễn Hồng Thao, cho rằng việc thiết lập vùng nước lịch sử là phù hợp với thông lệ luật pháp quốc tế, vốn có những ngoại lệ cho các trường hợp có danh nghĩa lịch sử đặc biệt. Tuy nhiên, không phải ai cũng đồng tình. Trong một nghiên cứu về luật biển được công bố sau đó, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ tuyên bố không công nhận yêu sách vùng nước lịch sử này, cho rằng để một vùng biển được coi là có danh nghĩa lịch sử, quốc gia ven biển phải chứng minh được quá trình thực thi chủ quyền công khai, liên tục, lâu dài và phải được cộng đồng quốc tế thừa nhận hoặc mặc nhiên chấp thuận. Lịch sử ở đây dường như đang thì thầm một điều: yêu sách càng tuyệt đối, càng dễ tự hủy. Nhưng một hiệp định, dù khôn ngoan đến đâu, cũng chỉ mạnh bằng chữ ký dưới nó. Và đây là điểm yếu mà văn kiện năm 1982 không bao giờ gột được. Nó được ký bởi chính quyền Cộng hòa Nhân dân Campuchia, một chính quyền ra đời khi quân đội Việt Nam còn đang hiện diện trên đất Campuchia. Chỉ vài tuần trước khi hiệp định được ký, một chính phủ liên minh lưu vong đã được thành lập, quy tụ phe Bảo Hoàng của Sihanouk, phe Cộng hòa của Son San và tàn dư của chính Khmer Đỏ. Với những người trong liên minh này, sự hiện diện quân sự của Việt Nam là đủ để tuyên bố mọi hiệp ước ký với Cộng hòa Nhân dân Campuchia, bao gồm cả hiệp định vùng nước lịch sử, là vô giá trị, ký dưới áp lực. Ở chiều ngược lại, giới nghiên cứu như Sok Udomdat chỉ ra rằng nhiều năm sau, khi đã là một chính phủ có chủ quyền đầy đủ, được quốc tế công nhận và không còn quân đội Việt Nam trên lãnh thổ, chính quyền Phnom Penh, khi đó do Hun Sen lãnh đạo, vẫn tự nguyện tái khẳng định hiệu lực của các hiệp ước biên giới thập niên 80 thông qua một hiệp ước bổ sung ký năm 2005. Vậy hiệp định năm 1982 có giá trị hay không? Á Lục Ký không đứng ra phân xử câu hỏi đó. Đó là việc của luật pháp quốc tế và của chính hai dân tộc. Điều chương trình muốn quý vị mang theo là một nhận ra khác. Có những vết thương mà một văn bản pháp lý khép lại được, và có những vết thương thì không. Đến tận hôm nay, đường biên giới biển chính thức giữa hai nước trong vùng nước lịch sử vẫn chưa được vẽ xong. Cuộc đàm phán vào thời điểm thích hợp mà hiệp định nhắc tới sau hơn 40 năm vẫn đang tiếp diễn. Đêm 23 tháng 5 năm 1975,
Trên cùng một vùng biển, hai số phận đã rẽ theo hai hướng khác nhau chỉ vì một sợi dây thừng. Một gia đình được sợi dây đứt cứu sống, trở về, tiếp tục sống, có con cháu, có những buổi sáng bình thường như buổi sáng chúng ta bắt đầu chương trình hôm nay. Còn một người phụ nữ 29 tuổi khác chỉ còn lại một tấm thẻ căn cước tìm thấy nhiều năm sau trên một hòn đảo không phải quê hương bà. Một tấm hiệp định có thể đóng băng một vùng nước đang tranh chấp, nhưng không một văn bản nào đóng băng được một cái tên. Không một đường biên giới nào khoanh vùng được một tuổi 29. Và không gì bù đắp được cho một tấm thẻ căn cước nằm yên trong túi áo của một người mẹ suốt 4 năm dưới lớp cát của một hòn đảo xa lạ. Và có lẽ câu hỏi thật sự không phải là đường biên giới nằm ở đâu trên bản đồ, mà là nỗi đau mang hình hài lịch sử ấy đến bao giờ mới thực sự tan được vào đại dương. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong kỳ phát sóng tiếp theo của Á Lục Ký.